not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở,
mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối. Buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì. Và giờ hãy hứa trọn đời yêu anh. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối. Buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì. Bao giờ hãy hứa trọn đời.
Xin đón nhận tất cả các cái lễ vật mà họ nhà trai mang đến và ước ao họ nhà gái chỉ mong là các cháu, tất cả mọi người đến đây đều được mong các cháu làm thế nào đó cố gắng dù tất cả các sinh lễ là bao nhiêu chúng tôi không cần biết, nhưng chúng tôi chỉ cần cái tình thương, cái tình yêu thương, và hai cháu phải cố gắng làm lèo lái con thuyền hạnh phúc này đi mãi mãi suốt cả cuộc đời. Còn bố mẹ xui gia là những người có trách nhiệm, những người có bổn phận để lo cho con và làm hết tất cả những cái gì của con. Thế thì hôm nay đại diện họ nhà gái chúng tôi xin chân thành cảm ơn họ nhà trai rất nhiều và xin đón nhận tất cả các lễ vật này. Thế thì điều trước tiên đề nghị họ nhà trai cho phép chúng tôi xin khui quả và tất cả những cái sinh lễ gì họ nhà trai đã mang đến. Yêu lâu rồi bây trừ mới được nên duyên, đã bao trắng tròn bây trừ nên nghĩa vợ chồng. Quả câu lá trâu tựa ta gắn bó dài lâu, cảm ơn hai họ giúp ta dẫn lối bắc cầu. Em đẹp như trăng, ánh trăng tròn chiếu mài đời anh. Chỉ như thế
sâu con đàn trao đổi yêu vui gia đạo nhà mình vui lắm rót nhau chung rượu ta cùng chúc mừng ngày vui chúc cho hai họ dấu hiền rể cùng vẹn toàn hát vang chúc mừng mừng cho đôi lứa ngày vui từng lời đã trao hãy yêu thương đến ban đầu vòng tay yêu thương mong mãi không rời từng phút sẽ tuyệt vời
xa gọi tình lên ngôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Em bên anh chiều vàng thu rơi, ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh nồng nàn đôi môi, ngày dịu dàng chúng đôi. Thank you.
ta sánh đôi, hạnh phúc nói cười chỉ mong thế thôi. Đến tận cuối cùng, từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình, để rồi buổi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, để hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi. Thì em yêu ơi, xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, giữ tay nhau thật lâu, hứa với nhau một câu sẽ đi trọn đến cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi, thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Đường chúng ta đi đến bến bờ hạnh phúc, cháy trên cây cùng
tỷ này sẽ chỉ tuy xa hoa cuộc tỷ này tỏ đi và tình yêu cũng như vậy khi hai trái tim tìm được một người thích hợp của cuộc đời mình thì đó sẽ trở về làm một. Vâng, thì tôi còn thề quý vị sau thời gian thật yêu trở nhớ và tìm hiểu lẫn nhau hôm nay ngày 11 tháng 1 năm 2017 được sự tác trị của tôi bên gia đình và sự chứng kiến của chính quyền địa phương lễ kết hôn của đôi bạn trẻ được tổ chức. Và trước khi đưa tới những đặc biệt quan trọng của chúng ta trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay thì ngay sau đây xin mời quý vị cùng hướng mắt về phía sân khấu để thưởng thức một điểm rước dâu đến từ vũ đoàn Tam Loan của chúng tôi trình bày. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Nguyễn Thị Úc là sư cô phụ mẫu của cô dâu tiến về phía lễ đài.
Dương Văn Hương cùng bà Nguyễn Thị Út. Không mời phụ nữ khắp về phía Cộng Hòa và dành những tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt để chào đón người thân thân và thân nhân dân đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Nhấp nhé, nhấp nhé.
thuộc về tất cả các vị quý các bạn trong của tụi tôi ngày hôm nay sẽ đọc một người mà không thể thank you.
mãi mãi hạnh phúc bên nhau.